Tâm lý tốt thì chiến đấu mới thăng hoa được, và ngược lại, chiến đấu mà đạt được thăng hoa thì sẽ lại cải thiện cái tâm lý của mình rất là tốt. Và đồng hành cùng với chúng ta ngày hôm nay thì vẫn là chuyên gia bác sĩ quen thuộc, bác sĩ Phạm Quang Khải đến từ khoa thận tiết niệu và nam học bệnh viện E Hà Nội, và một vị khách mời quen thuộc không kém là chị Rally Trần. Không phải với trường hợp nào suy xét cũng sẽ là chữa lành nhá. Bác sĩ Khải và chị Rally này, cái cụm từ chữa lành thì những năm gần đây nó vô cùng hot đấy ạ. Và cụm từ này cũng được nhiều người đặt ra cho cái việc là quan hệ, rằng là cái việc ân ái thì không biết là có giúp chữa lành hay không. Đó cũng là câu hỏi mà hôm nay chúng ta sẽ giúp quý vị thính giả trả lời ạ. Đầu tiên thì Sinh Lê muốn hỏi bác sĩ Khải một chút là trong y học tình dục, tâm lý và tình dục nó có tác động qua lại với nhau như thế nào anh? Tâm lý và tình dục thì đương nhiên nó sẽ tác động qua lại như thế sao? Đầu tiên là nếu mà về mặt tâm lý mà mình thoải mái này, thực sự thoải mái về mặt tinh thần đấy, chúng ta không có bất cứ một căng thẳng stress gì, thì chúng ta sẽ bước vào một cái cuộc ân ái nó rất là hòa hợp và rất là thoải mái, và cả hai đều có thể dễ đạt được những cái cực khoái trong khi mình chiến đấu. Và ngược lại, tức là nếu mà chúng ta hòa hợp trong cái chuyện chân gối và những cái cuộc chúng ta lên giường mà chúng ta được thăng hoa cùng với nhau ấy, thì nó chính là một cái liều thuốc giúp cho cái tình cảm vợ chồng bền chặt hơn này, cũng như là có thể giúp giải quyết rất nhiều vấn đề trong cuộc sống. Ví dụ là những lần chúng ta cãi vã, căng thẳng, stress hoặc là mệt mỏi trong cuộc sống, thì cái việc mà hòa hợp trong chuyện chăn gối thì nó rất có vai trò quan trọng, giúp là chúng ta sẽ được giải quyết được những vấn đề đấy, nó rất là tốt. Tâm lý tốt thì chiến đấu mới thăng hoa được, và ngược lại là chiến đấu mà đạt được thăng hoa thì sẽ lại cải thiện cái tâm lý của mình rất là tốt. Đấy, ví dụ sáng dậy, đúng không? Tại sao người ta hay khuyên là nên làm một cái buổi sáng? Vì sáng dậy là hormone tăng rất cao, cả hai người đều hứng khởi, và chúng ta nếu mà có một cuộc làm tình mà nó mỹ mãn đấy, mà hai người cùng có thể đạt được thăng hoa thì có thể bước vào một ngày làm việc mới tràn đầy năng lượng và đầy hứng khởi luôn. Đây là lời khuyên của bác sĩ nào học, và mình hay khuyên là nên làm một ngày ở buổi sáng là rất tốt, vừa tốt cho tim mạch, rồi hệ hô hấp, hệ tuần hoàn, và đặc biệt là tốt cho việc tâm lý của mình để bắt đầu ngày làm việc mới. Đó. Mình cũng có thể thấy được những cái lợi ích trên của tình dục với cái việc mà con người mình trở nên vui vẻ hay là thoải mái hơn, bằng những việc mà nếu mà mình có một cái chuyện ân ái hoàn hảo thì những cái hormone có lợi được sản sinh ra như kiểu là dopamine hay là oxytocin. Thế nhưng mà chị Rally, mình từng nghe hay là đọc được những cái chia sẻ về cái việc dùng việc ân ái để chữa lành chứ chị? Có, và cái thời đại hiện giờ ấy là có rất nhiều người đang dùng cái liệu pháp đấy, không cứ là giữa hai vợ chồng đâu, mà là kể cả những bạn trẻ chưa có gia đình. Thì có những người họ bị mất cân bằng tâm lý ấy, và họ tìm đến sách như là một cách để bấu víu ấy. Họ tìm kiếm được sự an toàn, họ được trấn an và thỏa mãn tinh thần ấy. Với họ thì đấy nó cũng như là một cái cách chữa lành vậy. Còn đương nhiên giữa vợ chồng mà nếu mà sex mà nó hòa hợp thì chắc chắn là tinh thần sẽ rất tốt, và tinh thần tốt thì kéo theo là tình cảm cũng sẽ đi lên, xong tình cảm đi lên thì sex lại tốt. Thế là nó cứ tạo thành một cái vòng tuần hoàn hỗ trợ bổ trợ cho nhau như thế. Thế nhưng mà không phải với trường hợp nào cũng sẽ là si sex sẽ chữa lành nhá. Ví dụ như bác sĩ Khải nói ấy, bây giờ về nhà xong rồi đang căng thẳng mệt mỏi các kiểu như thế, cái chuyện mà mang căng thẳng mệt mỏi về nhà nó là chuyện hoàn toàn bình thường. Thế nên là có thể là đối phương thì muốn là có một cái gì đấy để tăng sự thân mật giữa hai vợ chồng thì gợi ý. Thế nhưng mà trong trường hợp cái tinh thần như thế, nếu mà chúng ta thôi rồi cố gắng chiều cho xong thì bản thân chúng ta lại không có được cái sự thỏa mãn, bởi vì là tinh thần nó đang bị căng thẳng Nhưng mà thường cái trường hợp này thì nó lại ở những người có gia đình nhé. Còn những người mà chưa có gia đình, các bạn trẻ thì khi mà căng thẳng thì các bạn ấy sẽ tìm đến sex như là một liệu pháp để giải tỏa căng thẳng. Với những người lạ hoặc là với những cái người gọi là bạn tình của mình ấy, thì bởi vì là họ không có cái ràng buộc với nhau này, họ không bị lo, không bị quẩn với cái cơm áo gạo tiền này. Bởi vì sao? Cái việc cơm áo gạo tiền là của họ, cái người kia ấy, nó không có cái sự kết nối, cũng như là không có cái việc là phụ thuộc hay là phải mà họ phải chịu trách nhiệm. Thế nên với họ khi mà đến với sex thì họ có thể toàn tâm toàn ý rũ bỏ những cái kia. Họ không lo là trong cuộc tự nhiên đối phương nó đang lầm bầm là hôm nay thịt cá các kiểu, rồi con học phí, rồi tiền điện tiền nước các thứ. Họ không có những cái áp lực đấy. Thế nên họ sẽ dễ dàng thả lỏng và có thể coi đấy là một cách để họ giải tỏa và chữa lành. Vậy thì theo hai người thì cái việc quan hệ có thực sự giúp chữa lành không ạ? Theo quan điểm về mặt y học và sức khỏe về giới tính cũng như tình dục học ấy, thì cái việc quan hệ giúp chữa lành là hoàn toàn chính xác. Đấy, về mặt khoa học, bởi vì khi mà hai người có hoạt động ân ái nhá, chưa cần nói đến là hoạt động ân ái thì nó sẽ tiết ra rất nhiều cái hormone oxytocin. Cái này được gọi là hormone tình yêu, nó được tiết ra khi mà có sự ân ái, đụng chạm gần gũi của hai cá thể khác giới hoặc là hai vợ chồng, có những tác dụng rất tốt với cơ thể. Thứ nhất là giúp làm giảm stress, bởi vì cortisol nó là một loại hormone mà nó sẽ giúp làm gây ra cảm xúc mà lo lắng và căng thẳng cho con người. Thì
cái hormone tình yêu này, oxytocin này thì sẽ làm giảm đáng kể cái lượng hormone này đi và làm cân bằng lại cái mức huyết áp, rồi là tăng cái cảm xúc gần gũi thân mật lên, mà nó giúp làm giảm stress rất là tốt cho cả nam và nữ. Thứ hai là oxytocin có tác dụng giảm đau, giảm cái đau đầu, và cái hormone này có thể là người ta theo khoa học là nó có thể xoa dịu các cơn đau sau 4 tiếng và công dụng có thể kéo dài đến 24 giờ, rất là tốt luôn. Tác dụng kỳ diệu của tình dục đối với sức khỏe con người. Ngoài ra nó còn giúp cải thiện trí nhớ nữa, vân vân, và tăng cường gắn bó tình cảm của hai vợ chồng. Thế nên là về phương diện y học, việc sử dụng việc ân ái để chữa lành là hoàn toàn chính xác và có cơ sở, và chính bác sĩ cũng là người tư vấn cho bệnh nhân, rất nhiều bệnh nhân, và đã thành công trong việc mà chữa lành bằng việc mà hòa hợp trong chuyện ân ái của hai vợ chồng. Cái câu này ấy thì nó không có đáp án chính xác, có thể là với người này thì nó đúng nhưng với người khác thì nó lại sai, thậm chí là nó không phải chữa lành đâu mà nó còn khiến tổn thương nhiều hơn cơ, bởi vì là nó phụ thuộc vào cái cách mà cái cuộc sex này nó diễn ra. Cái định nghĩa của sex của mỗi người ấy nó lại khác nhau ấy. Ví dụ như là có những người đàn ông thì họ nghĩ sex là để giải tỏa cái nhu cầu bản thân, để thỏa mãn bản thân, tức là họ chỉ cần cái bản thân của họ ok thì tức là họ đã được chữa lành, và họ nghĩ đối phương cũng vậy, nhưng thực tế thì nó lại không. Bởi vì có rất nhiều trường hợp các ông chồng chỉ gọi là nháy vợ vào việc cái đi, xong rồi chỉ biết bản thân mình muốn làm cái gì thì mình làm cái đấy, không quan tâm vợ muốn gì, không quan tâm vợ có nhu cầu gì, hùng hục sao đó, ok anh được chữa lành, anh đi ngủ sáng dậy anh rất sung sướng và thỏa mãn. Thế nhưng vợ anh thì sao? Cô ấy đã chịu đựng cái cảnh đấy phải mười mấy năm rồi, không dạo đầu, không reo bôi trơn, không lời thì thầm, không âu yếm, không có những nụ hôn để trấn an, không có những lời cảm ơn khen khích lệ cô ấy. Cô ấy bị đối xử như một khúc gỗ, nói thẳng là có những trường hợp bị đối xử như con búp bê tình dục vậy. Có những trường hợp thì ông chồng còn không dạo đầu nhưng lấy reo và quệt vào. Cái cảm giác của người phụ nữ lúc đấy nhá, người ta cảm giác họ như gái làng chơi ấy, họ cảm thấy bị xúc phạm một cách cực kỳ luôn. Họ đúng nghĩa chỉ là một cái gì đấy để đút vào và giải phóng bản năng luôn. Và thực sự là có những người phụ nữ người ta cực kỳ tổn thương, và cái tổn thương đấy của người ta phải mất rất nhiều thời gian mới có thể được người khác xoa dịu và chữa lành đó. Thế nên là cái việc sex mà nó có chữa lành hay không thì nó còn phụ thuộc vào việc là cái cuộc sex để nó diễn ra như thế nào, và cái tình cảm của hai người đặt vào đấy nó như thế nào. Tức là như mình đã nói là tình dục có thể chữa lành nhưng phải đúng cách, tức là không thể mình ông chồng muốn chữa lành bằng cách đấy, tức là lúc đấy vợ, ví dụ vợ đang không hề muốn đấy, hoặc là vợ đang khô rát, hoặc là đang quá căng thẳng stress, thì chúng ta không thể nào mà cố gượng ép một cái cuộc hép sex xảy ra vào lúc đó được. Tức là nó chỉ không thể đến từ một phía được. Nếu mà chỉ một ông chồng muốn là bây giờ có xích mích rồi, bây giờ vợ chồng mình làm cái để giải hòa được không, nhưng mà khi đó người vợ người ta chưa sẵn sàng với cái việc đấy, hoặc là cứ ép nhau làm một cách nó thô bạo, rồi là cứ đè vợ ra mà làm thế thôi, thì chắc chắn nó sẽ gây tác dụng ngược lại, gây phản tác dụng, và nó trở thành một cái vết sẹo trong cái ký ức người vợ. Giống như chị Jenny nói ấy, nó là một cái ám ảnh về mặt tâm lý của người vợ. Tức là khi mà người ta không muốn, họ thực sự không muốn cái cuộc sex diễn ra, nhưng mà từ phía một người cứ nghĩ rằng là muốn dùng cái cách đấy để chữa lành đấy, tức là nó sẽ bị phản tác dụng ngay đó. Tức là mình dùng thì phải đúng cách đấy, thì mình phải có những cái cuộc nói chuyện, rồi là những cái cử chỉ thân mật ân ái để xem là ý của đối phương như nào, xem là họ có sẵn sàng cho một cái cuộc hép sex để chúng ta chữa lành hay không, hay là chỉ từ phía mình thôi. Và mình khẳng định luôn, nếu mà các bạn gượng ép và ngày xưa thế là bây giờ mình cũng làm thế là không được, bởi vì mỗi thời điểm nó một khác nhau. Ngày xưa còn yêu nhau còn trẻ, còn hừng hực khí thế còn khác, bây giờ là còn gì, vợ là gì, còn con này, rồi cơm áo gạo tiền công việc các thứ nữa. Nếu mà mình cứ đè ra mình làm như thế thì đương nhiên là đặc biệt là phía người phụ nữ họ sẽ cảm thấy rất tổn thương, và dần dần sau này nó sẽ gây ra một cái tác dụng phụ là họ sẽ coi cái việc mà hai vợ chồng làm tình với nhau chỉ như một cái nghĩa vụ thôi, và họ chỉ có mục đích là giúp chồng người ta giải tỏa stress thôi. Và mình chắc chắn là dùng cái đấy thì không thể chữa lành được một cái gì hết, và thậm chí còn làm cho những cái sức mẻ trong tình cảm của hai vợ chồng nó trở nên trầm trọng hơn đó. Thế nên là việc mà làm tình nó có chữa lành hay không thì chúng ta phải khẳng định là có thể có, bởi vì nó tiết ra rất nhiều hormone giúp chúng ta giảm stress, giảm căng thẳng. Nhưng là các bạn phải chọn đúng cách, bằng cách là chúng ta phải bắt đầu với cuộc đấy một cách nó như chị Dê nói là phải tình cảm, rồi là phải nói chuyện với nhau và để xem mong muốn của cả hai xem có thực sự muốn làm không đấy. Và chúng ta cũng nên bắt đầu một cách bài bản, đúng không? Không thể nào mà bỏ qua dạo đầu hay gieo bôi trơn hay là những cử chỉ âu yếm thân mật mà đừng có hùng hục vào, thì đương nhiên là nó sẽ phản tác dụng ngay đó. Ở đây thì đấy, lúc mà bác sĩ Khải có nhắc đến cái việc là khẳng định cái việc là trong y học tình dục thì cái việc quan hệ có thể giúp chữa lành, thì khi mà sau khi nghe câu đấy xong thì Danh cũng lo là quý vị thính giả chúng ta sẽ hiểu nhầm ấy, có thể người ta sẽ đặt nghĩa là bây giờ nếu mà có quan hệ thì sẽ giúp chữa lành, thì tại sao mình không chữa lành bằng việc quan hệ? Bây giờ đấy mình cứ có tổn thương hay mình cứ có buồn bã hay là có tâm lý thì trong người là mình sẽ sử dụng tình dục để có thể chữa được cái tổn thương đấy. Chắc là sau cái lời lý giải của chị Rally với cả bác sĩ Khải thì Xanh nghĩ là quý vị thính giả chúng ta có thể hiểu rõ hơn về thực tế cái việc quan hệ có giúp chữa lành hay không. Và cuối cùng thì chị Rally này, với những cái trường hợp mà vợ hoặc chồng mình đi làm về stress này, hay là có những cái vấn đề kiểu về áp
áp lực công việc hàng ngày ấy, thì bằng cái kinh nghiệm cá nhân của mình thì mình có tip nào hay là cái mẹo nào để giúp các cặp đôi nhà mình có thể deal với những cái stress đấy để những cái áp lực không ảnh hưởng đến cuộc yêu cũng như là ảnh hưởng đến cặp đôi nhà mình không? Thì cái stress cái này, một là bạn phải tự làm việc được với chính bản thân bạn để có thể dàn xếp được bên trong bản thân. Thứ hai là bạn có thể tâm sự với bạn đời của mình. Hôm nay anh bị thằng nọ thằng kia bắt nạt này, anh bị sếp anh đì này, anh bị khách hàng mắng này, anh khổ quá. Thực ra thì cái cách mà mình nói không phải là ông đàn ông nào cũng ủng hộ đâu, bởi vì mình biết là đàn ông thì thường họ như những con sư tử ấy, khi mà họ bị thương thì họ sẽ chỉ lui ở một góc để tự liếm láp vết thương. Đến khi nào lành thì bắt đầu họ mới đi tìm đối phương của mình để đảm bảo rằng cô ấy sẽ không bị lo lắng cũng như là bị ảnh hưởng về cái tâm lý của họ. Thế nhưng mà thực sự ấy, thì trong cuộc sống chúng ta, nếu như các bạn là một con sói đơn độc thì lúc đấy các bạn có thể hay nên chọn cái phương pháp ấy. Còn bây giờ các bạn đã có gia đình rồi, các bạn có người để thương yêu các bạn rồi, thì mình nghĩ ấy là chúng ta cũng nên chia sẻ với nhau để cho biết được rằng là chồng của mình đi làm tưởng như là sướng lắm đấy, nhưng không phải đâu. Anh ấy cũng có rất nhiều vấn đề, anh ấy cũng là con người, anh ấy cũng không quá mạnh mẽ để mà có thể gồng lên chống đỡ mãi được. Thì để cho đối phương còn hiểu, chứ không thì có nhiều người đàn ông ốm mà chả dám nói với vợ vì sợ là vợ lo, xong rồi sợ vợ thế nọ thế kia, kiểu sợ ảnh hưởng đến cái hình ảnh của mình trước mặt vợ ấy. Đó, thì khi mà các bạn stress thì tốt nhất là các bạn nên thư giãn, nghỉ ngơi, tâm sự. Em ơi, hôm nay nhậu với anh đi, xong rồi ngồi nói xấu sếp cũng được. Hai bạn nói xấu với nhau không ai ý kiến đâu. Tức là làm thế nào để giải quyết được hết cái vấn đề stress đi, thoải mái đi. Hoặc là khi mà bạn cảm thấy là đỡ stress rồi đấy, và nhìn thấy cô ấy và bây giờ mà được hòa vào làm một để kiểu gọi là cô ấy xua tan nốt cái chỗ còn lại trong cơ thể mình thì có được không nhỉ? Thì lúc đấy bạn có thể thả thính thả mối. Nếu mà vợ các bạn gợi mà vợ ok thì chúng mình làm cái chữa lành, cứ thế thì được. Vâng ạ, rất cảm ơn bác sĩ Khải và chị Rally vì cái buổi tư vấn và trò chuyện ngày hôm nay. Em xin mong là qua chương trình ngày hôm nay thì quý vị khán giả của chúng ta đã có thể hiểu rõ hơn thực tế thực hư với việc là quan hệ thì em biết là nó có giúp chữa lành được hay không.